máy bay Mỹ liên tiếp gặp sự cố ở Biển Đông, Trung Quốc vừa chỉ trích vừa ngỏ lời hỗ trợ. Ngày 26 tháng 10, các tin tức xác nhận một trực thăng và một tiêm kích của Mỹ đã gặp sự cố và rơi xuống Biển Đông. May mắn là không có thương vong nào được báo cáo. Về phía Trung Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Quách Hôn Gia đã nhấn mạnh họ sẵn sàng cung cấp hỗ trợ dựa trên tinh thần nhân đạo nếu phía Mỹ yêu cầu. Tuy nhiên, chính phủ Trung Quốc cũng lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ, cho rằng sự hiện diện của các tàu chiến và máy bay Mỹ tại khu vực là nguyên nhân chính dẫn đến các vấn đề an ninh hàng hải, làm suy yếu hòa bình và ổn định. Đến nay, giới chức Mỹ vẫn chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về vấn đề này, cũng như chưa công bố kế hoạch trục vớt các máy bay gặp nạn.